Thì đây là mình mới vừa đặt về một cái bộ men, hai con xe ong. Men này là men Super Micro, thì có hai thanh RAM trong đây, mỗi thanh là 16GB, được tặng kèm là hai cây quạt ha. Thì giờ mình sẽ mở hộp ha. Thì cái tình trạng hộp thì mình cũng thấy là có thể là nó hơi méo xíu thôi, không sao. Thì giờ mình mở ra ha. Đây hai cái fan ha, hai cái fan mình để một bên đó. Đây cái card mình sử dụng là card RX 580 ha, card thường thôi. Rồi giờ mình mở cái men ra trước. Hình như mặt dưới đây, mặt này mới đúng nè. Thì mình làm kỹ phần này ha. Ok, quay lại. Mình không chuyên nghiệp lắm, tại mình ít khi mua đồ lắm, ít khi mua đồ sai kiểu này lắm. Lần này lần đầu tiên đó. Thì mình muốn giữ cho cái này nó mới ha, nó còn nguyên vẹn ha. Đây, hơi khó khăn đó. Mình sẽ lọc nó. Rồi không biết cái giấy này có giá trị gì không, nhưng mà mình sợ không có được, nguy hiểm, thì thôi mình cứ giữ lại. Rồi thì đây đó, lấy giấy ra. Rồi đây ha, cái này là mua từ Shopee ha, 4.430.000. Rồi để một bên. Thì đây mình sẽ lọc cái. Rồi đây, đóng gói có vẻ kỹ càng đây. Thì mở ra được lót rất là nhiều ha. Rồi mình đứng vậy ha. Đây đó đây, mình để nhẹ nhàng xuống ha. Rồi đây là RAM, đây là cái khay, cái nắp. Rồi quăng giấy bằng bên đây, nhẹ nhàng nha. Rồi RAM để qua một bên, cái này để một bên đi, không cần thiết lắm đâu. Đó thì bạn nó bọc rất là kỹ ha. Rồi, mình cũng mở rất là kỹ luôn. Đó, có một cái túi ha. Đây đó, thì được cái men được đóng gói bên trong nó nữa. Giờ thì chắc là mình tìm cái chỗ để đặt điện thoại quay cho các bạn xem. Rồi, đây ok chưa? Ê, không được thì thôi mình cầm luôn đi, chắc không sao đâu. Mình sẽ giữ điện thoại này. Rồi đây, đây rồi. Mình sẽ lấy nhẹ nhàng từ từ thôi ha. Đó, một cái túi nữa. Rồi để quấn lại, quấn kỹ càng ha. Thì mình sẽ tìm
đường mở đó, nhẹ nhàng đặt ra, không có gì phải vội vàng hết. Đây, chính nó nằm ở đây đó. Đây, rồi. Đây, đây là men của chúng ta. Đây. Rồi đó, đây là cái men. Còn CPU thì mình không biết nằm ở đâu, mình đặt nhẹ nhẹ xuống ha. Rồi thử mở ra ha, xem có CPU không. Mình thì mình không rành lắm ha, thì cho nên chắc cũng phải mò. Đây không có CPU. RAM, cái này là RAM ha. CPU đâu? Rồi, tình trạng là mình chưa thấy CPU ha, chỉ thấy hai cái nắp thôi. Đậy lại, kiểm tra RAM trước đi, từ từ, không vội vàng. Đây là thanh 16GB. Đấy, nét hơi khó nha. Bị ngược sáng, đúng rồi. Đây. Trời ơi trời. Thôi tạm thời mình đọc cho các bạn ha. Thì đây là thanh 16GB. Không có thấy bớt ha, không biết bớt là nào hết. Rồi tạm thời vậy đi. Rồi hai thanh này cũng 16GB ha, hai thanh giống nhau. Rồi để luôn một bên. Rồi thì giờ mình sẽ mở cái này ra, cái fan ra xem. Tình trạng là mình thấy là cái men này á thì được gắn sẵn fan nè, thiết kế sẵn fan nè, rồi cũng còn mới nhiều lắm. Thì các bạn cũng biết là thường mấy cái dòng men này là men đã qua sử dụng ha, chứ không có mới, không có là còn mới 100% được đâu. Thì đó, thì giờ để mình lấy dao rồi. Rồi giờ bắt đầu mình bóc fan ha, có thể là siêu nó nằm ở trong đây, không nóng ha. Rồi mở ra. Rồi em lên. Ok, tình cảm yêu thương chan chứa. Đây, rút nhẹ nhàng ra. Đây cái fan ha. Đó, một fan. Rồi ở bên trong có gì không, có hộp không nha. Đây cái đế ha. Rồi đậy nắp này lại đi. Rồi mở bên kia, đây bên này. Ủa bi em ơi, nó chỉ có hai cái hộp nguyên khối vậy thôi đúng không? Rồi mở ra, mình sẽ mở cho các bạn xem ha. Rồi hy vọng là hai CPU nằm trong đây ha, chứ mình không hy vọng bên bạn bán thiếu đâu. Đây thì cái fan
cái tray ha, 2 cái ống keo ha. Rồi đây thì tình hình là đây quá nhiều thứ nhưng không thấy CPU ha. Rồi thì từ từ từng bước mình cũng sẽ lại bỏ từ từ. Rồi từ từ mình sẽ quay kỹ phần này xem nó có để CPU ở đâu đây không. Nhiều khi mấy bạn sợ này nọ kia, mấy bạn để đây cũng có thể, mình kỹ càng cũng không biết như thế nào. Rồi không có gì hết, không có CPU ha. Rồi cái hộp niệm văn ngoài ni lông. Rồi ok thì mình chỉ có fan thôi, miếng xốp. Rồi giấy đây, coi giấy nó ghi gì: combo main S2 CPU, số lượng 1 đây ha. Đó đây cái giấy ha. Mình không thấy CPU ha. Rồi từ từ ha, đừng nóng ha. Đây 2-3 ống keo luôn, ống keo rất là nhiều. Ok rồi cái tray, 2 tray qua một bên. Thì cái main mình cũng không thấy CPU ở đâu hết, đâu không hề có CPU. Mà trong cái giấy này nó ghi là combo main 2 CPU, RAM 16GB, số lượng 1. Đó rồi thì mình sẽ inbox và hỏi Shopee ha, sẽ hỏi chủ của Shopee ha, tại sao lại gửi như vậy, thiếu hàng, mình không thấy được con CPU ở đâu cả. Rồi cảm ơn các bạn đón xem.